đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Tác phẩm mới mà Ngu Thư Hân và Đinh Vũ Hề hợp tác là do Hoa Sách sản xuất, Hoa Sách lại là công ty Ngu Thư Hân trực thuộc, chả nhẽ công ty không che chở cho nghệ sĩ nhà mình mà lại đi nâng đỡ người ngoài hay sao? Lại thêm bộ phim này là góc nhìn của nữ chính, cũng có thể gọi là phim đại nữ chủ, vậy nên dĩ nhiên sẽ để Ngu Thư Hân phiên 1, Đinh Vũ Hề lần này ở phiên 2. Mặc dù không cam lòng thế nhưng nhiệt độ của cậu ấy trong mùa hè năm nay phần lớn là do công ty tạo ra, ngoại giới là nhất thời bị số liệu giả làm cho tin chứ trong giới thì xem diễn viên là xem thực tích. Ngu Thư Hân từng có 2 phim chiếu đài, Đinh Vũ Hề bị áp phiên cũng không có gì là thiệt cả. Đinh Vũ Hề thích các cô gái hình tượng tỷ tỷ, gần đây trong một bữa tiệc anh ấy xin cách liên hệ của vài nữ nghệ sĩ lớn tuổi hơn mình. Đoàn Đội Hiện không quản chuyện tình cảm của cậu ấy. Rating phim Tôi Thân Yêu của Chu Nhất Long và Lưu Thi Thi tệ, khiến danh tiếng và giá trị thương mại của hai người bị giảm xuống. Hiện tại, trong giới đang quan sát phim Lưu Kim Tuế Nguyệt của Lưu Thi Thi và Nghê Ni đóng vai chính. Nếu Lưu Kim Tuế Nguyệt không thể nổi đình đám được thì Đài Hồ Nam sẽ không còn mua phim truyền hình của Lưu Thi Thi đóng chính nữa. Ekip của Lưu Thi Thi này gửi gắm hết hy vọng vào Lưu Kim Tuế Nguyệt. Khi phim chiếu sẽ tăng cường marketing nhằm đảo ngược danh tiếng về diễn xuất và không gánh được phim nên phim flop. Một số phim truyền hình năm nay do Chu Nhất Long thủ vai chính không mấy ăn khách, và lại người trước đây từng đóng phim Đam Mỹ nổi đình đám với anh là Bạch Vũ giờ được công chúng đánh giá cao diễn xuất. Giữa hai người hết mua bài viết PR kéo tên rồi đạp nhau ngày càng nhiều. Danh tiếng của Bạch Vũ tốt hơn anh ấy, năng lực gánh được phim ngày càng được công nhận. Ekip của anh cũng rất nóng lòng chuyển mình. Dạo này, anh đang bàn bạc phim thể loại trinh thám, bí ẩn của IQIYI. Bộ phim Lưu Thi Thi và Nghê Ni hợp tác thật ra chủ yếu là để nâng Nghê Ni. Đạo diễn là chồng của người đại diện của Nghê Ni, nên chuyện đã cực kỳ rõ ràng rồi. Chính là đặc biệt vì Nghê Ni mà quay, những người khác chỉ là công cụ. Ban đầu khi bộ phim này còn chưa quay thì Đài Đông Phương còn dùng hình của Tôn Lệ để chiêu thương. Kết quả là Tôn Lệ không nhận, ngoại trừ Tôn Lệ đoàn phim còn tìm những Trung Hoa khác, thế nhưng chỉ có Lưu Thi Thi dám nhận nên có thể thấy người trong giới rất rõ ràng vấn đề của bộ phim này. Hơn nữa trong phim có một vấn đề, Lưu Thi Thi diễn một nhân vật tương đối giản dị, còn Nghê Ni diễn một nhân vật thích ăn diện, cho nên tạo hình đẹp cũng cho Nghê Ni rồi. Đến lúc đó Lưu Thi Thi tạo hình không nổi bật, nếu đến diễn xuất cũng không bằng Nghê Ni thì nhất định sẽ bị tung bản thảo đè ép. Tiêu Chiến sau khi trở lại thì bộ phim cổ trang Đấu La Đại Lục bị đè không chiếu được của anh ấy sắp đem đi kêu gọi nhà đầu tư lần nữa. Để kêu gọi được nhà quảng cáo, phía bộ phim đã cắt trailer mới. Tiếp theo Tiêu Chiến sẽ phối hợp với Ngô Tuyên Nhi để quảng bá. Ekip của hai nhà trước đó đấu nhau rất căng đến mức không thể lăng xê couple và cùng xuất hiện chung để quảng bá bộ phim. Tuy nhiên để thu hút nhà đầu tư và phát sóng suôn sẻ, Nhạc Hoa với Tân Lệ vẫn sẽ nắm tay nhau hợp tác tuyên truyền. Vương bài bộ đội anh hùng Tuế Nguyệt còn quay một thời gian nữa sẽ đóng máy. Tiêu Chiến cũng sẽ quay trở về tham gia 1-2 tập của chương trình Bài Ca Của Chúng Ta. Chương trình này Trương Nghệ Hưng cũng sẽ tham gia. Hai người sẽ cùng nhau xuất hiện chung khung hình. Ngoài ra hai người follow tài khoản Douyin của nhau là vì có hợp tác tác phẩm chính kịch vào cuối tháng 12. Hiện tại cơ bản đã xác định diễn viên Cốc Gia Thành, người được WJJW nâng đỡ. Nhan sắc và diễn xuất của Cốc Gia Thành đều không tệ. Tân Lệ và WJJW nay chuyển một phần tài nguyên trước đây đã nâng đỡ Tiêu Chiến lên người anh ấy. Anh sau này sẽ hot và có độ phổ biến khá tốt, giờ còn thiếu độ hot cao thôi. Kể từ sau giải thưởng Bách Hoa kia thì Dương Tử đã thay đổi đội ngũ stylist chuyên nghiệp hay làm tạo hình cho Châu Đông Vũ và Triệu Vi. Đội ngũ tạo hình này nổi tiếng trong giới giải trí và có yêu cầu cao đối với các nghệ sĩ hợp tác. Ngoài các yêu cầu về địa vị và độ nổi tiếng với các nghệ sĩ thì còn phải trả một khoản phí lớn. Nhìn chung những người có địa vị nhỏ thông thường sẽ không tốn nhiều tiền như vậy cho tạo hình. Trước đây, Dương Tử cũng suy nghĩ như vậy. Cô và ekip của cô rất keo kiệt, thà bỏ tiền cho tuyên truyền chứ không tốn tiền trên người mình. Hơn nữa, nhân viên của đội ngũ tạo hình cũng khá cứng rắn, giống như Dương Tử kiểu nghệ sĩ tự đưa ra ý kiến cho riêng mình. Vì vậy họ cũng không thích cộng tác. Sở dĩ Dương Tử có thể liên lạc được với họ là do Triệu Vi giúp đỡ liên lạc. Dương Tử muốn quan hệ tốt với Triệu Vi nên số tiền kia không chi không được. Lúc Dương Tử hợp tác xong với nhà tạo mẫu thì cô mới biết hóa ra người khác thực sự dựa vào trang phục. Dạo gần đây, mấy tạo hình của Dương Tử được đánh giá tốt trong ngành.
một số tài nguyên thời trang thương mại đã chủ động liên hệ với Dương Tử, nói cách khác, số tiền cô bỏ ra không phí chút nào. Thanh Trâm Hành tạm định quý 4 lên sóng, bộ này tạm chia làm 2 phần, phần 1 là bộ sắp chiếu, phần 2 đã bắt đầu kêu gọi đầu tư, hai phần không có nhiều liên hệ, phần 2 cũng khó giữ nguyên đội hình của phần 1, có khả năng phần 2 dùng danh tiếng của phần 1 push người mới. Trong thời gian ngắn thì Ngô Diệc Phàm và Dương Tử không có hợp tác, hiện tại cũng chỉ phối hợp PR phim, các phương diện khác không có khả năng, nhất là đóng phim chung càng không. Đặng Siêu tương tác với Dương Tử là tuyên truyền cho movie sắp chiếu, bộ này Đặng Siêu và Dương Tử đều có vai diễn, Đặng Siêu là đạo diễn và còn đầu tư nữa.